Vào buổi tối ngày 6 tháng 3 năm 2021, tại một quán rượu ở vùng Cleveland, bang Ohio, Mỹ, một người đàn ông 31 tuổi tên là Matthew Zumayer vừa uống rượu, vừa khoe khoang với bạn bè xung quanh về vật đào hoa của mình. Theo lời hắn kể, một mỹ nhân quen qua mạng đang đặc biệt lặn lội từ một thành phố rất xa đến đây. Đối với lời nói này, bạn bè của hắn tất nhiên là khinh miệt không tin, bởi vì qua nhiều năm chơi chung, họ chưa từng cảm thấy Matthew có sức hút đặc biệt nào đối với phụ nữ. Hơn thế nữa, hiện tại, hắn đang có một người bạn gái hẹn hò lâu năm, thậm chí còn có 2 đứa con. Việc hẹn gặp nữ bạn mạng một cách ngang nhiên như vậy, liệu có phải là quá đáng rồi không? Nhưng đối với những nghi ngờ này của bạn bè, Matthew hoàn toàn không bận tâm. Hắn cho rằng các người chỉ đang ghen tị với vận may của tôi mà thôi. Trong lúc đùa giỡn, thời gian đã trôi về hơn 9 giờ tối. Điện thoại của Matthew nhận được một tin nhắn. Sau khi hắn bắt máy nghe, liền vui vẻ nói với bạn bè rằng, vừa nãy đứa nào nói tao bốc phét thì sáng mắt ra nhé. Vận đào hoa của người anh em này đến rồi. Sau đó dưới ánh mắt tiễn đưa của bạn bè, hắn rời khỏi quán rượu, bước vào chiếc xe Mini Smart đang đỗ ở cửa, rồi rời đi. Một người bạn tiễn hắn ra khỏi quán rượu cho biết, thấy loáng thoáng, người lái xe là một người phụ nữ có mái tóc màu nâu, nhưng nhìn không rõ diện mạo cụ thể của cô ta. Sau khi rời khỏi quán rượu, Matthew thật sự không lãng phí một chút thời gian nào, liền cùng người phụ nữ trong xe tiến đến một căn homestay Airbnb gần đó. Matthew lấy điện thoại ra nhắn tin cho bạn gái bảo rằng, đêm nay mình uống rượu với bạn bè, không thích hợp lái xe, nên sẽ không về ngủ. Sau đó liền cùng người nữ bạn mạng trước mặt này, bước vào cuộc mây mưa của sinh mệnh. Sáng sớm ngày hôm sau, Matthew và người bạn mạng kia rõ ràng là chưa muốn kết thúc tại đó. Họ rời khỏi homestay, lái xe đến một công viên rừng gần đó để tham quan. Hai người men theo một lối đi trong công viên tiến vào sâu trong núi. Sau đó họ rời khỏi con đường chính, bắt đầu tìm kiếm khu rừng rậm lân cận. Một lát sau, từ sâu trong rừng truyền đến một tiếng súng. Sau đó, mọi thứ đều rơi vào im lặng. 2 ngày sau, hai người đi bộ đường dài, tình cờ đi ngang qua đây, phát hiện một thi thể nam giới nằm gục trong bụi rậm. Nhận được tin báo, cảnh sát nhanh chóng đến hiện trường và xác định nạn nhân chính là Matthew Zumayer. Nguyên nhân tử vong của anh ta là một vết thương do đạn bắn vào sau gáy. Phương thức ra tay kiểu hành quyết này cơ bản có thể loại trừ khả năng ngộ sát do súng cướp có ngoài ý muốn, chứng minh mục tiêu của hung thủ chính là mạng sống của Matthew, và có thể đã lên kế hoạch cho việc này từ rất lâu. Hơn nữa, nhìn từ tình huống một phát đạn đoạt mạng, hung thủ cũng phải là kẻ có sự hiểu biết nhất định và có thể thao tác thành thạo vũ khí quân dụng. Vậy hắn hay rốt cuộc là ai? Ngay vào chiều ngày 5 tháng 11 năm 2021, tức là 8 tháng sau cái chết của Matthew, tại một gia đình ở phía đông bắc bang Washington, một người phụ nữ tên là Jen đang dọn dẹp phòng. Đột nhiên chuông cửa vang lên. Sau khi bật tính năng gọi video, cô nhìn thấy một người phụ nữ đội mũ, trên tay ôm một thùng các tông và mặc đồng phục chuyển phát nhanh của UPS. Đối phương cho biết cô có một bưu kiện cần ký nhận. Dù không nhớ gần đây mình có mua sắm trực tuyến thứ gì hay không, nhưng việc người ngoài cửa là nữ giới cùng với giọng nói thân thiện đã khiến Jen mất cảnh giác. Cô mở cửa, chuẩn bị nhận lấy bưu kiện để xem người nhận ghi trên đó có phải là mình hay không. Ngay tại khoảnh khắc cô mở cửa, nữ nhân viên chuyển phát nhanh kia liền thò tay vào thùng cắt tông, rút ra một khẩu súng ngắn từ bên trong, bắn liên tiếp 2 phát vào bụng của Jen. Jen vừa hét lên thảm thiết, vừa đóng sầm cửa lại theo phản xạ có điều kiện và khóa trái cửa từ bên trong. Sau đó, cơn đau dữ dội khiến cô gục ngã xuống sàn. Cô run rẩy, khó khăn bò vào trong phòng, lấy điện thoại di động để báo cảnh sát. Cùng lúc đó, các hàng xóm xung quanh sau khi nghe thấy tiếng súng cũng lần lượt mở cửa ra kiểm tra. Nữ nhân viên chuyển phát nhanh vừa gây án thấy tình hình như vậy, liền vội vàng nhảy lên một chiếc xe con đang đợi sẵn bên lề đường rồi bỏ chạy. Phải nói rằng, tốc độ phản ứng của cảnh sát địa phương cũng khá nhanh. Chỉ vài phút sau, vài xe cảnh sát đã đến hiện trường. Một mặt họ sắp xếp nhân viên cấp cứu đưa Jen đến bệnh viện. Mặt khác, họ đã biết được đặc điểm của chiếc xe con đó từ miệng của các nhân chứng hàng xóm. Sau đó, một yêu cầu phối hợp điều tra đã được gửi đi toàn quốc. May mắn thay, sau khi được các bác sĩ nỗ lực cứu chữa, Jen đã giữ được mạng sống. Nhưng về hung thủ, cũng như lý do tại sao mình bị tấn công, cô ấy hoàn toàn không có một manh mối nào. Vài ngày sau, cảnh sát bang Maryland đã chặn một chiếc xe ô tô khớp với mô tả.
Mặc dù biển số xe dường như đã bị cố ý thay đổi, nhưng các vết chảy xước trên thân xe đều trùng khớp với mô tả về chiếc xe của hung thủ. Vì vậy, rất nhanh sau đó, nhiều xe cảnh sát tăng cường đã đến hiện trường, bao vây chặt chẽ chiếc xe và bắt đầu dùng loa kêu gọi người bên trong giơ cao hai tay ra hàng. Vài phút trôi qua, một tiếng súng vang lên từ trong xe. Khi các cảnh sát tại hiện trường mở cửa xe, họ phát hiện một người phụ nữ trung niên đã bắn súng tự sát và một người đàn ông đang ngồi chết lặng ở ghế lái, hoàn toàn hoảng loạn trước cảnh tượng trước mắt. Mà hai vụ án mạng thoạt nhìn, tưởng chừng như không có mối liên hệ nào này, đều có liên quan đến một người phụ nữ. Cô ta không phải là Jane, nạn nhân vô tội đã được nhắc đến trước đó, mà là một người sống ở bang Virginia, người mẫu ảnh nóng Chelsea Perkins. Chelsea từng là quân nhân trong lực lượng phòng vệ bờ biển. Hình ảnh cô ta chia sẻ trên mạng xã hội thường mang lại cho người ta cảm giác yêu thích súng đạn và vô cùng mạnh mẽ. Nhưng vào năm 2017, cô ta lại bước vào sở cảnh sát bang Virginia kể về một quá khứ không muốn nhìn lại, vốn được chôn giấu tận sâu trong lòng. Đó là vào những năm trước, có thể là trong khoảng thời gian học trung học, tại một hoạt động đón Giáng sinh, cô ta đã bị một nam sinh trong trường xâm hại. Kẻ đó chính là Matthew Zumir. Năm đó, vì sợ hãi và xấu hổ, cô ta đã không kể chuyện này với bất kỳ ai. Thêm vào đó, Matthew kia sau đó cũng đã cùng gia đình chuyển đến bang Ohio, cách đó hàng trăm km trong suốt phần đời còn lại. Có lẽ họ sẽ không bao giờ gặp lại nhau nữa. Vì vậy, lúc đó cô ta quyết định chôn sâu bí mật này vào lòng, không nghĩ về nó nữa. Nhưng trong rất nhiều năm sau đó, ngay cả khi cô ta đã xăm kín những mảng da lớn, sử dụng thành thạo nhiều loại vũ khí, và thậm chí là gia nhập quân đội, vết thương lòng này vẫn luôn dày vò cô ta. Điều này khiến tính khí của cô ta trở nên thất thường, dễ nổi giận, thường bị châm ngòi bởi những việc nhỏ nhặt. Bạn bè xung quanh cũng miêu tả cô ấy là một người kỳ quặc. Cuối cùng, gần 10 năm sau khi vụ xâm hại xảy ra, cô nhận ra rằng nếu cứ mang theo vết thương tâm lý này thì sẽ không thể sống tốt quãng đời còn lại. Vì vậy, cô quyết định đối mặt với nỗi sợ hãi và nhục nhã này và lựa chọn báo cảnh sát. Đối với lời cáo buộc này của cô, phía cảnh sát cũng đặc biệt coi trọng. Họ không chỉ ghi nhận lời khai của cô, mà còn tiến hành xác minh với những người bạn xung quanh họ năm đó, cũng như các bạn học cùng trường. Sau đó, họ thậm chí còn triệu tập chính Matthew để đối chất. Đối mặt với lời cáo buộc nghiêm trọng này, Matthew tỏ ra vô cùng bàng hoàng. Hắn kiên quyết khẳng định, đúng là trước đây mình từng hẹn hò với Chelsea, nhưng mọi quan hệ thân mật đều diễn ra trên tinh thần tự nguyện của cả hai bên. Do đó, hoàn toàn không có chuyện cưỡng ép, càng không thể nói là tấn công tình dục. Một số người quen biết, họ cũng cho biết Matthew ngày thường thích âm nhạc, tính cách hài hước, dễ gần, không giống mọi người sẽ làm ra hành vi ác độc như vậy. Năm đó, họ cũng không phát hiện ra hắn và Chelsea có mâu thuẫn gì đặc biệt. Cuối cùng, ngoại trừ lời cáo buộc của chính Chelsea, cảnh sát không thể tìm thấy bất kỳ bằng chứng nào. Họ chỉ có thể nói với cô rằng, xin lỗi, chúng tôi không thể lập án. Đối mặt với kết quả này, Chelsea dường như cũng lựa chọn thỏa hiệp với chính mình, không tiếp tục vướng bận nữa, và bắt đầu một cuộc sống mới. Cô xuất ngũ, kết hôn và sinh con với người bạn trai quen khi còn tại ngũ. Sau đó, cô bước vào một con đường sự nghiệp khiến ai nấy đều kinh ngạc. Đó là trở thành một người mẫu phát hành nội dung người lớn trên nền tảng OF. Nhờ phong cách biểu diễn độc đáo, cô cũng nhanh chóng tích lũy được lượng người đăng ký không hề nhỏ. Trong khi đó, Matthew, người sống cách xa hàng trăm cây số, cũng đã tìm được công việc ổn định trong thời gian này và có một người bạn gái lâu năm, người đã sinh cho hắn 2 đứa con. Nhìn bề ngoài, cuộc sống bình yên này sẽ cứ thế tiếp diễn cho đến một ngày, không biết là do chịu phải kích động gì, sự bứt rứt và ngọn lửa giận dữ trong lòng Chelsea lại bùng phát một lần nữa. Cô ta đã đăng một thông điệp như thế này trên trang cá nhân của mình: người chết sẽ không biết nói. Sau đó, cô ta chủ động gửi yêu cầu kết bạn cho Matthew trên nền tảng Facebook. Còn Matthew không biết vì lý do gì, đối với một người phụ nữ có tính khí hễ chạm là nổ như Chelsea, lại từng cáo buộc hắn tội hiếp dâm. Hắn không hề có một chút phòng bị nào, không những thông qua yêu cầu kết bạn của đối phương, thậm chí dưới sự chủ động tỏ ra thân thiện và quyến rũ của Chelsea, hắn đã nhanh chóng rơi vào cái bẫy tưởng chừng như ngọt ngào này, nhưng thực chất lại là chí mạng. Sau khi hai người trò chuyện cuồng nhiệt trên mạng suốt 3 ngày, Chelsea đã chủ động đề nghị gặp mặt. Matthew cũng đã đồng ý. Thế là Chelsea thông qua Airbnb đặt một phòng homestay tại thành phố nơi Matthew đang ở. Sau đó lại lái chiếc xe ô tô nhỏ của chồng mình, vượt qua quãng đường gần 500 km để đến điểm hẹn.
Tất cả những gì xảy ra sau đó, giống như đã nói ở đầu video, sau khi hai người gặp mặt, đầu tiên họ đến homestay để trải qua một đêm nồng nhiệt. Ngày hôm sau, Chelsea lấy lý do muốn đi tham quan khu vực lân cận, đưa Matthew đến một công viên rừng gần đó. Trên đường đi, họ dừng lại ở một trạm xăng và mua một chai nước. Sau khi đi vào khu rừng rậm của công viên, Chelsea nhân cơ hội Matthew quay lưng ngắm phong cảnh. Cô ta rút khẩu súng lục giấu trên người ra, nhắm vào gáy của đối phương và bóp cò. Nhìn kẻ thù ngã gục xuống đất không còn cử động, Chelsea thản nhiên lấy điện thoại di động của mình ra, bắt đầu dùng danh nghĩa của đối phương để soạn một bức thư tuyệt mệnh, muốn ngụy tạo tất cả chuyện này thành một vụ tự sát. Nhưng rất nhanh sau đó, cô ta nghĩ ra rằng viên đạn được bắn vào từ phía sau gáy của Matthew. Nói là tự sát thì chắc chắn sẽ không có ai tin. Thế là cô ta xóa đoạn văn bản đã soạn thảo, rời khỏi công viên. Sau đó, cô ta đi đến một tiệm xăm gần đó, xăm thêm một hình thòng lọng lên cẳng tay trái, dường như để ám chỉ rằng sự trừng phạt của công lý đã được thực thi. Không chỉ dừng lại ở đó, cô ta còn chụp ảnh và đăng lên trang cá nhân. Trong ảnh, khuôn mặt cô ta tràn ngập vẻ vui mừng, không hề lộ ra một chút dấu vết nào cho thấy chỉ mới nửa ngày trước, chính tay cô ta đã kết thúc mạng sống của một con người. Sau khi làm xong tất cả những việc này, cô ta lái xe quay trở về nhà ở Virginia. 2 ngày sau, cùng với việc thi thể của Matthew được phát hiện, phía cảnh sát cũng tiến hành một cuộc điều tra kỹ lưỡng. Dựa trên những thông tin do bạn bè của Matthew cung cấp, họ đã lần theo dấu vết chiếc xe của chồng Chelsea, thấy được bóng dáng của Chelsea trong video từ camera giám sát của trạm xăng. Vài người khách du lịch trong công viên rừng cho biết, vào đúng ngày xảy ra vụ án, họ thực sự đã nghe thấy một tiếng súng ở gần đó. Không lâu sau, thì nhìn thấy một mình Chelsea đi ra khỏi khu rừng, lên xe và rời đi. Và ngoài những video này, cùng với lời khai của nhân chứng, cảnh sát còn tìm thấy ở ngay bên cạnh Matthew đã chết, chai nước mà anh ta đã mua ở trạm xăng. Sau đó, họ đã chiết tách được DNA của Matthew từ miệng chai, đồng thời cũng phát hiện ra DNA thuộc về Chelsea. Và điều còn có sức nặng hơn thế này là việc cảnh sát tìm thấy trên quần áo của Matthew, trong kẽ móng tay, thậm chí là trên lông mu, đều thu thập được DNA của Chelsea. Có được những bằng chứng đanh thép này, cảnh sát đã nhanh chóng xin được lệnh khám xét. Ngày 30 tháng 3 năm 2021, cảnh sát đã tiến vào nhà của Chelsea, tìm thấy một khẩu súng ngắn cỡ nòng 9mm từ trong túi xách của cô ta. Qua đối chiếu vết khương tuyến, có thể xác định đây chính là hung khí đã giết chết Matthew. Cùng lúc đó, cảnh sát cũng tiến hành kiểm tra toàn diện điện thoại di động của Chelsea. Từ hồ sơ định vị, bên trong có thể xác định khi Matthew bị hại, Chelsea đang ở ngay bên cạnh anh ta. Hơn nữa còn khôi phục được bức thư tuyệt mệnh mà Chelsea cố tình làm giả. Đến đây có thể nói, chỉ 24 ngày sau khi vụ án xảy ra, cảnh sát đã nắm giữ đầy đủ bằng chứng có thể chứng minh Chelsea chính là thủ phạm. Hiệu suất có thể nói là khá cao, nhưng những thao tác sau đó của họ lại rất khó hiểu, bởi vì trong khoảng thời gian 8 tháng sau đó, cảnh sát không biết vì cân nhắc và e ngại điều gì, đã không có thêm bất kỳ hành động nào đối với Chelsea, cũng không công khai bất kỳ tiến độ và kết quả điều tra nào ra bên ngoài. Và sự trì hoãn này đã dẫn đến một bi kịch khác. Mẹ của Matthew, tên là Tom Mylene June Moyle, bà đau đớn tột cùng trước cái chết thảm khốc của con trai, mà cuộc điều tra của cảnh sát mãi không có kết quả. Đối với bà lại càng là một sự tra tấn vô tận. Trong sự giày vò qua từng ngày, bà đã đưa ra một quyết định, phải tự mình tìm ra hung thủ, đòi lại công lý cho con trai. Sau đó bà giống như bị ma ám, cắt đứt liên lạc với người thân và bạn bè, bắt đầu tìm kiếm manh mối cùng với bằng chứng bằng cách của riêng mình bất kể ngày đêm. Cuối cùng, trong một đống tài liệu khổng lồ, cô ta đã khóa mục tiêu vào một người phụ nữ sống ở bang Washington, tên là Jane. Cô ta kiên định tin rằng đối phương chính là hung thủ đã sát hại con trai mình. Mà vào lúc này, tinh thần của cô ta đã xuất hiện vấn đề nghiêm trọng. Cố chấp cho rằng cảnh sát không đáng tin, mối thù của con trai nhất định phải tự tay mình báo. Thế là cô ta thuyết phục chồng làm tài xế cho mình, đi đến chỗ ở của Jane. Sau đó, cô ta cải trang thành nhân viên chuyển phát nhanh UPS, lừa Jane mở cửa phòng ra, liền bắn 2 phát vào bụng đối phương. Sau đó, giống như chúng ta đã nói ở đầu video, Tom Mylene và chồng đã bị cảnh sát chặn lại trên đường bỏ trốn. Cô ta giơ súng tự sát, người chồng bị dọa sợ hãi. John Nelson McCullen đã bị bắt giữ ngay tại trận. Sau đó, gã thậm chí bị kết án 3 năm tù với tội danh đồng phạm gây thương tích nghiêm trọng. Nếu Tom Mylene ở dưới suối vàng mà biết chuyện, ước chừng nắp quan tài cũng bị sự ngu xuẩn của chính mình làm cho tức giận mà bật dậy. Bởi vì Jane
người bị cô ta bắn bị thương, và cái chết của Matthew căn bản không có một chút quan hệ nào, chỉ là một người qua đường hoàn toàn vô tội và bị hại. Nếu như lúc đó Tommy không hành động mù quáng và lỗ mãng như vậy, mà chờ thêm 1 tháng nữa, thì đã đợi được tin tức hung thủ thật sự bị bắt rồi. Ngày 9 tháng 12 năm 2021, các đặc vụ FBI đã tiến vào nhà của Chelsea và bắt giữ cô ta. Mà ngay cả vào ngày trước khi bị bắt, Chelsea vẫn chăm chỉ cập nhật nội dung của mình trên nền tảng OnlyFans. Đối với một kẻ đã thực hiện hành vi giết người và biết rõ cảnh sát đang điều tra mình mà nói, tâm lý của cô ta thực sự là quá tốt. Tốt đến mức khiến người ta cảm thấy nổi da gà. Sau khi bị bắt, Chelsea chối phăng các cáo buộc về tội mưu sát. Sau đó, cảnh sát đã bày ra tất cả bằng chứng ngay trước mặt Chelsea, bao gồm hồ sơ liên lạc. Hồ sơ Chelsea dùng thông tin danh tính của mình để đặt nhà nghỉ, DNA thu thập được từ hiện trường và trên người nạn nhân Matthew bị sát hại, cùng với những bằng chứng đanh thép như rãnh khương tuyến của hung khí. Sau đó, phía công tố đã đưa ra cho cô ta một điều kiện rất tốt, đó là chỉ cần cô ta chủ động nhận tội, thì có thể giảm nhẹ hình phạt cho cô ta xuống còn 27 đến 31 năm tù. Như vậy, cô ta sẽ có hy vọng giành lại tự do trước năm 65 tuổi. Nhưng Chelsea vẫn lựa chọn không nhận tội. Cứ như vậy, hai bên giằng co đến năm 2025. Phía công tố lại một lần nữa đưa ra cho cô ta một điều kiện tốt hơn, đó là dùng mức án từ 22 đến 25 năm tù để đổi lấy việc cô ta ký vào thỏa thuận nhận tội. Cuối cùng, Chelsea đã thừa nhận bản thân phạm tội giết người cấp độ 2. Ngày 9 tháng 9 năm 2025, tòa án đã tuyên phạt cô ta 22,5 năm tù giam. Đến đây, vụ án giết người trả thù kỳ quái này, vụ án dẫn đến một vụ giết người trả thù nhầm lẫn mới chính thức khép lại bức màn. Được rồi, vụ án hôm nay xin dừng lại tại đây. Một lần nữa, vô cùng cảm ơn các bạn đã xem và đăng ký kênh Hồ sơ Vụ án Có Thật. Hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo.